Xin chào tất cả quý cô chú, anh chị và các bạn. Mình là Bi Diêu. Chào mừng đến với kênh của mình. Lại là một chuyến đi nữa trong hành trình khám phá lịch sử 13 vị vua truyền miệng của tôi. Chuyến đi ngày hôm nay mang tên khám phá xuống túc lăng tẩm vua Thiệu Trị, vị vua thứ 3 của triều đại nhà Nguyễn. Theo quan điểm cá nhân của mình thì đây là một lăng khá giản dị, lăng duy nhất không có được xây dựng la thành bao quanh. Lăng có thiết kế theo kiểu ẩn cư nhẹ nhàng, mang tính thanh thoát hơn là quyền lực. Vậy vua Thiệu Trị là ai? Lăng tẩm Thiệu Trị có những nét độc đáo nào? Những điều đặc biệt nào sẽ có trong xương lăng này? Vậy thì còn chần chờ gì nữa, theo chân mình để khám phá hết những nét độc đáo có trong xương lăng này nhé. Lăng của vua Thiệu Trị. Vua Thiệu Trị sinh ngày 16 tháng 6 năm 1807 và mất ngày 4 tháng 11 năm 1847. Ông là vị vua thứ 3 của triều đại nhà Nguyễn. Sau khi vua Minh Mạng băng hà vào tháng 1 năm 1841 thì một tháng sau, tháng 2 năm 1841, ông chính thức lên ngôi, lấy niên hiệu là Thiệu Trị. Thiệu Trị có nghĩa là nối tiếp, kế vị cái giang sơn của vua cha để lại. Trong câu Thiệu tiên hoàng Minh Mạng chí trị, ông lấy từ đầu tiên của câu là từ Thiệu, ghép với từ cuối cùng là từ Trị để làm niên hiệu cho chính mình, Thiệu Trị. Ông là đích trưởng tử, tức là con trưởng của vua Minh Mạng, và mẹ là bà Tạ Thiên Nhân Hoàng hậu Hồ Thị Hoa. Tuy nhiên, sau khi sinh ông ra được 13 ngày thì bà mất. Ông được bà nội nuôi dưỡng và chăm sóc đến khi trưởng thành, là bà Thuận Thiên Cao Hoàng hậu Trần Thị Đan, là mẹ của vua Minh Mạng, là vợ thứ hai của vua Gia Long. Ông trị vì đất nước từ năm 1841 đến năm 1847, gần 7 năm. Sau đó lâm bệnh nặng và qua đời. Ông thọ 41 tuổi. Năm 1841, lúc mới lên ngôi, thì thưa quý vị, Đài Nam lúc bấy giờ được xem là đất nước số 1 Đông Nam Á, xét về diện tích lãnh thổ, quân sự và cả về kinh tế nữa. Chính sách bành trướng của vua Minh Mạng đã khiến lãnh thổ Đài Nam đạt đến mức rộng rãi nhất. Sau khi kế vị, kế nghiệp cái sự nghiệp của vua cha để lại, vô hình dung đã tạo ra một áp lực rất lớn đối với ông. Và ông phải đối mặt với 3 vấn đề lớn, vấn đề cốt lõi với Đài Nam bây giờ. Đó là sự trỗi dậy của thế lực thù địch, mà cụ thể ở đây là quân Simla. Hai nữa là ông phải tiếp tục xây dựng cho vua cha, vua Minh Mạng, một cái lăng tẩm cho đàng hoàng và hoành tráng. Song song với đó là sự lăm le xâm lược của thực dân Pháp, mà đỉnh điểm là trận cửa biển Đà Nẵng vào năm 1847, khi mà quân Pháp bắn chìm 5 chiếc thuyền đồng của quân Đài Nam bây giờ. 3 vấn đề chính ở trên làm cho nguồn ngân khố triều đình giảm sút nghiêm trọng, binh lính thì kiệt quệ và hao tổn rất là nhiều. Bản thân ông thì có tài thi sĩ nhưng lại không có tính cách năng động như vua Minh Mạng. Ông không có cải cách, thay đổi gì mới, chỉ áp dụng theo các định lệ cũ từ vua cha mình. Do vậy mà ông quyết định rút quân khỏi trấn Tây Thành, vùng đất mới của Campuchia hiện tại, chấp nhận để Simla chỉ mất trấn Ninh. Vì vậy mà lãnh thổ của Đài Nam bị thu hẹp lại, và chúng ta có thể hình dung nó là y như vùng đất Việt Nam bây giờ vậy. Ông được đánh giá là vị vua thi sĩ, có khoảng 3.200 bài thơ mang tên ông, và hiện tại đang được trưng bày tại Điện Long An trong Đại nội kinh thành Huế bây giờ. Ông nổi tiếng nhất với 2 bài thơ có tên là Vụ trong Sơn hay là Cảnh trong Mưa, và bài Phước Viên Văn Hồi Lương Già Mà Ngâm, Đêm Thơ ở Phước Viên. Cả 2 bài thơ này không trình bày thơ lối thường, mà viết thành 5 vòng tròn đồng tâm, nhìn vào thì như một trận đồ bạc cói. Vua có chỉ cách đọc và đố kiếm được ra 64 bài thơ trong đó, nhưng cho tới nay vẫn chưa ai hiểu hết toàn vẹn ý nghĩa cũng như là toàn bộ cách đọc trong đó. Điểm nổi bật nữa là ông là người hiền hòa, siêng năng,
và rất có hiếu. Đối với mẹ ông, bà Hồ Thị Hoa, ông quán triệt đổi tên những cái địa danh nào mà có chữ Hoa trong đó sẽ thành chữ khác. Ví dụ như ở Huế bây giờ có một chợ Đông Hoa nổi tiếng thì được đổi thành là Đông Ba, hay như tỉnh Thanh Hoa trước đây được đổi thành Thanh Hóa bây giờ, hoặc ở Sài Gòn có con sông Hoa thì được đổi thành sông Bông, và tất cả Hoa Viên sẽ được đổi thành là Huế Viên. Còn đối với bà nội, người nuôi dưỡng mình, ông cho xây dựng tháp Phước Duyên ngay trong khuôn viên chùa Thiên Mụ nhân lễ bác thọ của bà. Ông thì cũng có rất nhiều vợ. Theo sổ sách ghi chép thì ông có 34 bà vợ sinh con cho mình. Trong đó có bà Hoàng hậu Từ Dụ được phong làm nhất giai quý phi, vợ đầu tiên của ông. Bà nổi tiếng là người thông minh sắc sảo và vẹn toàn. Mộ của bà cũng cách vị trí lăng này khoảng 300 mét, thưa quý vị. Và mình dành phần sau để nói về bà và ngôi mộ của bà là lăng Xương Thọ nha. Còn bây giờ, trọng tâm chính ngôi xương lăng này, chúng ta sẽ tìm hiểu khái quát nó ở phần tiếp theo ngay sau đây nhé. Xương có nghĩa là tốt đẹp, và xương lăng nghĩa là ngôi mộ mang đến những điều tốt đẹp. Công trình này nằm tại địa phận làng Cư Chánh, phường Thủy Bằng, quận Thuận Hóa, thành phố Huế, và cách trung tâm thành phố khoảng 8 km, rất gần các bạn. Giữa lúc 41 tuổi, trong lúc hấp hối, thì ông đã căn dặn người kế vị mình sau này là vua Từ Đức 3 điều sau khi xây dựng lăng cho ông. Một là khi xây dựng lăng thì chọn một vùng đất cao ráo và không được xa xôi. Hai là công trình xây dựng thì đừng quá cầu kỳ, đơn giản để tiết kiệm công sức của dân, tiết kiệm ngân khố cho triều đình. Ba nữa là làm gì thì làm phải có đường tọa đạo, con đường ngầm trong lòng huyền cung để giữ bí mật về mộ vua lăng, giống như ở lăng Gia Long và lăng Minh Mạng bây giờ vậy. Chính vì lẽ đó mà ngay sau khi ông mất, vua Từ Đức lên ngôi và cho tìm đất để xây dựng lăng cho vua cha mình. Sau 8 tháng, thi thể của vua Thiệu Thị được quàng tại điện Long An, thì đến tháng 5 năm 1848, công trình đã được hoàn thành. Đây là công trình ngôi lăng Tẩm có thời gian xây dựng nhanh nhất của triều Nguyễn, là lăng mộ của vua Thiệu Trị, nhưng không phải vua Thiệu Trị trực tiếp chỉ đạo xây dựng. Đây cũng là công trình có lăng hướng Tây Bắc, khác biệt và duy nhất trong tất cả các lăng Tẩm của triều Nguyễn, vì đa phần các lăng Tẩm khác đều có hướng Nam, Đông Nam, Tây hoặc là Tây Nam. Bên cạnh đó, lăng mộ vua Thiệu Trị thì cũng có xây dựng la thành bao quanh. Và điều đặc biệt cuối cùng, đây là công trình có kiến trúc ẩn cư nhẹ nhàng, mang tính thanh thoát hơn là quyền lực. Như cá tính của vua Thiệu Trị vậy, hiền hòa, thích thơ ca. Và kiến trúc ẩn cư này thì ít công trình nhân tạo, và như kiểu ông đang hòa mình vào thiên nhiên vô tận vậy. Xương lăng này, cấu trúc kiến trúc chung của nó là sự dung hòa, sự giao thoa giữa hai mô thức kiến trúc của hai lăng vua tiền nhiệm. Cụ thể là hầu hết kiến trúc của lăng và Tẩm bên trong đều dùng với lối kiến trúc của Hiếu Lăng hay là lăng của vua Minh Mạng. Hai nữa là lăng gồm hai trục song song với nhau, đó là trục lăng và trục Tẩm nằm riêng biệt. Đây là mô thức kiến trúc dùng với lăng Tẩm vua Gia Long. Còn xét về mặt phong thủy thì lăng có đầy đủ các yếu tố như minh đường, tiền án và hậu chẩm. Vị thế của lăng là sơn chỉ thủy giao độc đáo. Lăng thì tựa vào núi Thuận Đạo, quay mặt về hướng Tây Bắc khác biệt. Phía trước cách lăng khoảng 1 km có đôi vòng cánh, bên phải làm Tả Thanh Long, phía bên trái là núi Ngọc Trảng làm Hữu Bạch Hổ, sông Hương làm yếu tố minh đường, ngọn núi Chăm cách vị trí lăng khoảng 8 km đứng làm tiền án. Ở đằng sau, ngọn núi Kim Ngọc làm hậu chẩm. Đồng Bầu Hồ ở gần làm bức bình phong thiên nhiên cho khu vực Tẩm. Song song với đó là 3 hồ Tân Nguyệt như là hồ Điện, hồ Nhuận Trạch, hồ Ngân Thủy. 3 hồ này giao lưu với nhau bằng những cống xây ngầm giữa các lối đi. 3 hồ Tân Nguyệt này vừa làm yếu tố âm bao bọc khu vực dương là lăng, vừa làm bức bình phong thiên nhiên cho cả khu vực lăng mộ này. Hơn thế nữa, trong chính công trình cũng có những bức bình phong được xây dựng ngay trước lăng và trước Tẩm, là yếu tố chặn gió độc, chặn gió lạ vào bên trong lăng.
Mở đầu tấm điện là bức bình phong. Bình là trắng, còn phong là gió, được hiểu là nó dùng để chặn gió đục, gió lạ, giúp bao bọc và bảo vệ khu vực bên trong. Bức bình phong này xây bằng gạch. Có thể thấy rằng bức bình phong này còn rất mới các bạn. Đây có thể là dấu hiệu của sự trùng tu đã xong. Những chi tiết sắc sảo được khắc lên bức bình phong thì cũng rất hài hòa và đẹp mắt nha. Phía trước bức bình phong là đồi thung xanh mướt. Đồi thung này làm lá thanh tự nhiên cho khu vực tẩm điện. Xa xa phía bên kia đồi thung là hòn bầu hồ làm bình phong tự nhiên cho toàn bộ khu vực tập điện. Có thể thấy rằng là những họa tiết nó cũng cực kỳ sắc sảo như quý vị. Và phía trước chúng ta đây là hồ Bản Nguyệt rộng 2.400 m², gọi là hồ điện. Đây là một hồ sen rất rộng các bạn. Và hồ điện này kết hợp với hồ Nhuận Trạch trước mặt khu vực lăng và hồ Ngân Thủy trước mặt Bửu Thành, hay gọi là lăng mộ của vua. Hệ thống 3 hồ Bản Nguyệt này được xây nối với nhau bằng những cống xây ngầm dưới các lối đi. Xa xa phía đằng kia thì các bạn có thể thấy là hệ thống xây ngầm giữa các lối đi nha. Và hệ thống 3 hồ Bản Nguyệt này, hồ Điện, hồ Nhuận Trạch và hồ Ngân Thủy, nó bao bọc xung quanh toàn bộ khu vực lăng và tẩm của xương lăng này. Nó vừa làm yếu tố âm bao bọc yếu tố dương là các công trình lăng tẩm và làm bức bình phong thiên nhiên cho toàn bộ khu vực. Và chúng ta có thể quan sát tại đây, bức thành quanh hồ điện này được xây dựng theo kiểu thông thoáng. Các họa tiết trang trí gồm gạch bát tràng có hai màu sắc cân đối là màu vàng và màu xanh nha. Xây dựng theo kiểu này sẽ giúp cho hệ thống này được thoát nước khi có mưa lũ xảy ra. Và chúng ta có thể quan sát là đã có những lá thông con mắc lại tại đây. Đó là minh chứng rõ nét nhất cho hệ thống bơi thanh này. Ở đây mình còn bắt gặp một khu vực có hình dạng khác nha. Đây là nơi để ngắm cảnh đó quý vị. Vì hồ điện này là một hồ sen nha quý vị. Và tiếc thay mình đang đi vào mùa hè nên nước cũng cạn gần hết mất rồi. Phía xa xa bên kia là hệ thống cống ngầm được xây dựng giữa các lối đi, giúp nối toàn bộ 3 hồ Bản Nguyệt tại đây nha. Và tiếp theo chúng ta sẽ bắt gặp một cái cổng chính nha quý vị. Và cổng chính này mở vào toàn bộ các khu vực bên trong tẩm điện nha quý vị. Và cổng chính này được gọi là cổng nghi môn. Tiếp theo sau đây chúng ta sẽ xem thử cổng nghi môn này nó có gì nha. Và cổng nghi môn này được làm bằng đá cẩm thạch. Bên trên là những liên ba và một bầu binh thái cực hình nầm rượu. Đây là những pháp lam nha quý vị. Pháp lam thì như mình cũng đã giới thiệu ở những video trước, video về lăng Minh Mạng, các bạn nhớ ghé xem nha. Trên những pháp lam này thì được trang trí bằng hoa lá vui mắt và sinh động. Chúng ta cùng chiêm ngưỡng qua những pháp lam này nha. Bên dưới bầu thái cực hình nầm rượu này là một bức hoành phi trang trí với 4 chữ Hán có tên là Minh Đức Viễn Hỷ, dịch ra là đức sáng cao xa vậy. Nghĩa của nó là như muốn ghi mãi vào khung trung tài đức của nhà vua. Cùng mình chiêm ngưỡng thêm một lần nữa về cổng nghi môn này nha. Tiếp theo, chúng ta sẽ bước đến 3 tầng xưng tế. 3 tầng xưng tế này tượng trưng cho thiệt tam tài. Thiệt tam tài có nghĩa là thiên, địa và nhân, là một khái niệm cơ bản trong phong thủy
đại diện cho ba yếu tố quan trọng trong vũ trụ và cuộc sống con người. Thiên có nghĩa là trời, địa có nghĩa là đất và nhân là con người. Trong xưng tế nó gồm 3 trục chính. Trục đầu tiên là trục thần đạo được lát bằng đá thanh. Hai bên bố trí quanh xưng tế là những gạch bát tràng được lát rất là đẹp. Bây giờ theo chân mình bước lên 3 tầng xưng tế để tiến vào cột chính của tấm điện nha. Ở cuối xưng tế lễ này, chúng ta sẽ bắt gặp một cái án thờ. Đây là nơi đặt lễ vật, thắp hương trước khi vào tẩm điện. Và nó cũng có ý nghĩa vừa để đặt lễ, vừa làm yếu tố giới hạn không gian thờ phụng. Theo quan sát thấy thì án thờ này có trang trí hình rồng tinh xảo nhé các bạn. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với khu vực tẩm điện. Toàn bộ khu vực tẩm điện này được bao bọc bởi một bức tường hình chữ nhật. Mặt trước là cửa chính Hoàng Trạch Môn. Cửa chính Hoàng Trạch Môn này là một dạng cửa vòng lâu như hiện Đức Môn ở Lăng Minh Mạng nha quý vị. Có thiết kế 2 tầng mái và là kiểu cụm tam quan đồ sộ. Và đây cũng đã được cho trùng tu lại rất đẹp mắt và hoành tráng hơn trước. Bây giờ chúng ta sẽ tiến đến để quan sát kỹ hơn nha. Dưới mặt nền lát bằng gạch caro với 2 màu vàng và xanh xen kẽ lẫn nhau. Bên trên cổng và trụ cổng đã được cho sơn son thép vàng lại rất là đẹp. Chính giữa là biển hiệu Hoàng Trạch Môn. Xung quanh đó là các bức tranh và bài thơ trang trí theo kiểu nhất thi nhất họa. Nhất thi nhất họa tức có nghĩa là sau một bức tranh sẽ là một bài thơ. Tất cả đã được sơn son thép vàng lại, nhìn rất sang trọng và uy nghi. Hầu hết tất cả các bài thơ trang trí trong tẩm điện này đều lấy từ 3.200 bài thơ do chính vua Thiệu Trì sáng tác. Đi vào bên trong, phía sau cửa Hoàng Trạch Môn thì chúng ta cũng có thể quan sát thấy ở đây cũng được sơn son thép vàng lại rất là đẹp. Và các tranh, thơ được bài trí bắt mắt, sang trọng và đối xứng. Phía trước chúng ta là điện biểu đức và mình sẽ phân tích chi tiết điện biểu đức này ngay phần sau. Còn bây giờ chúng ta sẽ nhìn lại toàn bộ khu vực tẩm điện này từ phía cửa Hoàng Trạch Môn nhìn vào phía bên trong nha. Quay trở lại phần kiến trúc của Hoàng Trạch Môn, chúng ta dễ dàng quan sát thấy mái của Hoàng Trạch Môn được lợp ngói hoàng lưu ly rất sang trọng. Và ở giữa 2 tầng mái có khắc 6 bài thơ. 6 bài thơ này thì đều do vua Thiệu Trì tự tay sáng tác. Và bên trên tầng mái chúng ta dễ dàng quan sát thấy 2 con rồng đắp nổi đối xứng hai bên, nhìn rất uy nghiêm và quyền lực, được hiểu như là đại diện cho nhà vua.
Tiếp theo là 4 ngôi nhà hay là các công trình phụ trợ. Phía trước chúng ta đây là đông tây phối điện và phía sau là tả hữu tòng viện. Trên mái thì lập ngói hoàng lưu ly. 4 ngôi nhà này đại diện cho 4 hướng đông tây nam bắc. Đây cũng là nơi soạn đồ cúng lễ và cũng là nơi để bà quan văn võ nghỉ ngơi dừng chân khi phò tá vua vào với tẩm điện chính là điện Biểu Đức. Và điện Biểu Đức này là tẩm điện chính, là nơi để cho các vua triều Nguyễn đời sau đến thăm viếng vua Thiệu Trị. Điện Biểu Đức có kiến trúc nhà kép, được thiết kế theo kiểu trung thiêm điệp úc, mái cùng lợp ngói hoàng lưu ly màu vàng. Điện Biểu Đức này có thiết kế gần giống với điện Sùng Ân ở Lăng Minh Mạng. Và chúng ta dễ dàng quan sát thấy ở đây rằng là cái điện Biểu Đức này là thấp hơn so với các điện trong lân cận của các vua triều Nguyễn khác. Ở giữa thì cũng có các ô hộc được trang trí bằng pháp lam theo kiểu nhất thi nhất họa. Bên trên từng mái thì có 3 con rồng đắp nổi và một bao thái cực hình nầm rượu giống như ở cửa nghi môn nha các bạn. Chúng ta cùng quan sát lại những bức pháp lam tuyệt đẹp này nha. Có vẻ như những bức pháp lam này còn nguyên vẹn, được giữ lại sau quá trình trùng tu quý vị. Đây là một điều đặc biệt và rất là trân trọng. Chúng ta cùng đi vào bên trong. Bên dưới các cõi chiếu là những bức tranh và bài thơ được trang trí theo kiểu nhất thi nhất họa. Bên ngoài thì cột và các cột được giữ nguyên. Và như chúng ta thấy thì những cột này đã có dấu hiệu phai màu của thời gian. Bước vào bên trong khu vực tẩm điện là một không gian rộng lớn gồm hàng ngàn bài thơ, bức tranh họa bố trí trên trần nhà, hai bên tường và cả quanh những khu vực cột trụ. Theo thống kê cho thấy thì trong điện Biểu Đức này có hơn 450 ô chữ chạm khắc các bài thơ của vua Thiệu Trị có giá trị về văn hóa và giáo dục. Toàn bộ các bài thơ và bức tranh được đặt hài hòa, thiết kế tinh xảo, đem lại một sự uy nghiêm và tao nhã cho toàn bộ khu vực tẩm điện này. Phía bên trong chánh điện là nơi thờ cúng, cũng là nơi đặt bài vị của vua và bà hoàng hậu Từ Dụ. Bây giờ mời các bạn cùng ngắm nhìn toàn cảnh bên trong chánh điện này nha. Bởi vì con là người Huế cho nên và đây chúng ta bắt gặp một áng giang thờ. Vậy áng giang thờ là gì? Áng giang thờ hay còn gọi là hương áng thờ là loại băng thờ đứng có thiết kế tỉ mỉ và cầu kỳ hơn so với các loại băng thờ thông thường. Áng giang thờ ở đây được chạm khắc các họa tiết tinh xảo như đầu rồng, tứ linh, mái điếu và chân quật. Nó được sử dụng ở đây để thờ cúng vua, hoặc xa hơn là thờ cúng gia tiên, nhà thờ, đình chùa để thể hiện lòng thành kính và tưởng nhớ tổ tiên. Các cột trụ ở đây thì cũng đã được sơn son thép vàng và bên trên là những đầu rồng đắp nổi mang tính quyền lực. Và như các bạn cũng đã biết, vua Thiệu Trị ông được đánh giá là một vị vua thi sĩ, có khoảng 3.200 bài thơ mang tên ông. Và ông nổi tiếng nhất với hai bài thơ có tên là Vụ Trung Sơn hay là Cảnh Trong Mưa, và bài thứ hai mang tên là Phước Viên Văn Hội Lương Già Mà Ngâm, hay có nghĩa là đêm thơ ở Phước Viên.
Và trong tất cả 3.200 bài thơ mang tên ông thì có hơn 450 bài thơ được đặt đăng đối tại đây, cho thấy và phản ánh phần nào toàn bộ cuộc đời của một vị vua thi sĩ, tao nhã và thích văn thơ. Và đây là tờ phúc của hai bộ lễ và công nha quý vị. Tiếp theo là tờ thiết lục của phụ nội bộ. Và tiếp theo ở góc phía bên trái, đây là bản tấu dưới thời vua Thiệu Trị năm 1842. Mời quý vị dạo một vòng để xem kỹ hơn những nét tinh xảo tại đây nha. Và đây là biển hiệu của Điện Biểu Đức. Đối với bản thân cá nhân mình, mỗi lần đi qua, mỗi lần đi tới một địa điểm lịch sử mới, một cái lăng mới là một lần khám phá và một lần hiểu hơn về những cái mới, cái hay của lịch sử. Đó là nguồn động lực to lớn khiến mình mày mò, học hỏi và tiếp tục đi. Miễn sao mình còn đủ tài chính, còn đủ tiềm lực, mình sẽ khám phá hết càng nhiều di tích càng tốt. Và chính bản thân mình trong mỗi một video nói về lịch sử, mình vẫn luôn đặt ra 3 nguyên tắc, đó là phản ánh lịch sử mang tính khách quan, tính trung thực và tính công bằng của lịch sử. Do vậy, hy vọng các bạn yêu mến và ủng hộ mình để mình tiếp tục trên con đường tìm về lịch sử, tìm về những di sản của Việt Nam mình nha. Đụng tay phối điện chứ. Và tiếp theo, chúng ta sẽ đi theo một lối bên trái của tấm điện để kết thúc phần bên trong của tấm điện. Và bên dưới là những ô gạch bát tràng, hai bên là hai bờ tường đen và vàng xen kẽ. Men theo lối này, chúng ta sẽ đến một cửa, nó như cửa Hoàng Trạch Môn ở Lăng Vua Minh Mạng quý vị. Và khi đến đây, khi bắt gặp cánh cửa này, chúng ta ngầm hiểu rằng thế giới tại đây, một thế giới dương gian dường như đã kết thúc, và sau đó là một thế giới khác, một thế giới mới, một thế giới của tâm linh, một thế giới đầy nhiệm màu và một thế giới
của sự bí ẩn. Và theo như chúng ta quan sát thấy, cửa giống như cửa Hoàng Trạch Môn này có thiết kế cửa vòm xây bằng gạch, là công trình kết thúc khu vực tẩm điện. Và đi qua cánh cửa này là một đồi thông rộng lớn, xanh mướt. Thông thì nó cao vút và bắc lên trời, được hiểu như là phí phách của một người anh hùng, của một vị vua, mà tại đây là vị vua Thiệu Trị, vị vua thi sĩ và là vị vua thứ 3 của triều đại nhà Nguyễn. Và bây giờ chúng ta sẽ bước vào phần thứ 2 trong khu vực lăng tẩm vua Thiệu Trị, đó là trục lăng nha quý vị. Bắt đầu trục lăng ngày hôm nay sẽ là một bức bình phong. Và theo quan sát thấy thì bức bình phong này còn nguyên vẹn thực trạng, tức có nghĩa là nó chưa qua tu sửa. Đây là một điều may mắn cho cá nhân mình trong ngày hôm nay. Tại vì phần đầu khi nghiên cứu về tẩm điện thì tẩm điện đã qua một quá trình trùng tu và các công trình hiện tại là không được giữ nguyên vẹn 100%. Nhưng khi đến vào trục lăng, nhìn sơ qua bức bình phong này thì đây là một công trình nguyên trạng, nguyên bản, chưa qua trùng tu. Và điều may mắn ở đây là chúng ta có một cái nhìn khái quát, một cái nhìn so sánh giữa di tích lịch sử đã trùng tu và chưa qua trùng tu nó khác nhau như thế nào. Các bạn có thể thấy bức bình phong này, trên đó là những rễ cây bám quanh, và bên cạnh đó là những chi tiết vẫn còn rất là nguyên bản, nguyên trạng. Nhưng mà sẽ thấy thì công trình này nó rất là đẹp và bắt mắt nha. Như đã nói từ trước, phía trước của bức bình phong này là hồ Nhuần Trạch. Hồ Nhuần Trạch kết hợp với hồ Điện và hồ Ngân Thủy, ba hồ Bản Nguyệt này làm yếu tố âm, vừa làm bức bình phong thiên nhiên bao bọc ôm lấy toàn bộ khu vực lăng tẩm vua Thiệu Trị và tạo ra thế sơn trị thủy giao. Vậy sơn trị thủy giao là gì? Sơn là núi, trị là rừng hoặc là ngân, thủy là nước, giao là nơi gặp gỡ và giao nhau. Sơn trị thủy giao có thể hiểu đơn giản là nơi núi dừng lại và nước gặp nhau, tức là một khu vực địa hình nơi núi kết thúc và dòng nước bắt đầu, hoặc nơi núi và sông giao nhau. Đấy thường là những vị trí đặc biệt trong phong thủy. Đây được coi là long mạch, nơi khí tụ hội. Và theo quan sát thấy, bờ thành bao quanh khu vực xưng Triều Lệ đã xuống cấp trầm trọng. Và phía bên trong thì người ta cũng bắt đầu trùng tu, cho thấy sự quan tâm đặc biệt để các di tích lịch sử tại Huế. Bước qua bức bình phong, chúng ta sẽ thấy một cổng nghi môn có long vân đồng trụ. Và theo quan sát ghi nhận thì các pháp lam ở phía bên trên
đã mất hoàn toàn. Cột Long Vân Đồng Trụ này là cột đồng nguyên khối, khắc lên trên là những con rồng ẩn hiện sau mây thì được gọi là Long Vân Đồng Trụ. Mọi chi tiết, mọi đường nét ở đây đều còn rất nguyên bản và đúng thực trạng của nó. Bước qua cổng nghi môn là khu vực triều lễ. Khu vực này là lát bằng gạch Bắc Tràng nha các bạn. Và xung quanh khu vực là các voi, ngựa, con văn, con vọ đứng chầu. Các tường đá được tạc ở đây với một sắc thái hết sức tôn kính, quan niệm rằng khi sống làm vua thì khi mất đi cũng y như vậy, binh và quân đứng chầu. Hay nói cách khác là khi mà vua sống thì binh quân nhất tề, khi mà quy tiên thì tướng mã một lòng cùng tuân theo. Và có một điều đặc biệt nữa là xứng triều lễ tại các thời vua Nguyễn được vinh danh là đỉnh cao nghệ thuật tạc tường đá của Việt Nam nha. Các hang tường đá được đặt trong các xứng châu của các vị vua triều Nguyễn được đánh giá là những hang tường đá đẹp nhất Việt Nam. Điểm qua thì thấy các bức tường này được chạm khắc rất là tinh xảo và sắc nét. Và công trình này như các bạn đã nhìn thấy thì nó cũng đã xuống cấp rất là nghiêm trọng. Đi lên những bậc thang này, thường thì chúng ta sẽ tiến đến khu vực bí đình, nhưng ở đây người ta đang trùng tu nha các bạn. Hy vọng trong nay mai chúng ta sẽ thấy một công trình hiện đại hơn, tốt đẹp hơn và đầy đủ ý nghĩa hơn. Quan sát thấy bên trong bí đình là hai con lưng hai bên, và hai con lưng này được cung đình hóa bằng những vảy rồng rất đẹp. Những vảy rồng này đại diện cho nhà vua, đại diện cho uy quyền. Hai con lưng này được hiểu như là nó đứng đây để soi xét, phân biệt tà gian. Bây giờ mình sẽ đi vòng lại để xem phía sau còn có gì để mình xem không nữa nha. Theo quan sát thấy thì Lăng Thiệu Trị không có lá thành, cho nên những cảnh vật thiên nhiên xung quanh nó như hòa vào bên trong lăng vậy, tạo một cảm giác rất là gần gũi với thiên nhiên. Xung quanh nó là những hệ thống nước bao bọc xung quanh lăng, tạo một cảm giác rất là thư thái và yên bình. Và đây, như chúng ta quan sát thấy, là một cột trụ biểu cao. Đây là công trình cao nhất trong toàn bộ lăng Tẩm. Trụ biểu này như đã nói từ trước, đây là nơi báo hiệu cho chúng ta biết đang đến một khu vực linh thiêng. Cụ thể ở đây là khu vực lăng mộ vua Thiệu Trị. Chúng ta cần phải tươm tất và lịch sử, tôn trọng di tích lịch sử. Giữa những cột trụ biểu này là những hàng cây xanh mướt, những hàng cây cổ thụ và những khối đá đặc trưng rất là độc đáo và chỉ có tại lăng vua Thiệu Trị. Đi dọc quanh bờ thành thì chúng ta sẽ bắt gặp một cái trụ biểu khác, trụ biểu phía bên phải của lăng. Và điều đặc biệt như chúng ta quan sát thấy, phía trên những trụ biểu này là những tán cây nha các bạn, rất là đặc biệt.
Đây mình sẽ dạo một vòng, tìm đến nơi không có bị ngược sáng để quay cho các bạn xem cận cảnh cái cột trụ biểu này nó lạ và nó đẹp như thế nào nhé. Rất là đẹp các bạn. Và tiếp theo là Đức Hình Lâu. Nó nằm sau khu vực Bi Đình. Nó có hình mái rùa, có kiến trúc như lầu Minh Lâu ở lăng vua Minh Mạng. Bây giờ thì chỉ còn là một bãi đất trống và chúng ta không được vào thăm nhé quý vị. Ngay sau đây là một cột Long Vân Đum Trù nữa để tiến vào khu vực Bửu Thành, lăng mộ của ngài. Và theo như mình quan sát thì các pháp lăng ở đây cũng không còn nữa. Thực sự thì cũng rất đáng buồn. Hy vọng trong nay mai sau đợt trùng tu này thì sẽ trả lại cho lăng Thiệu Trị một vẻ đẹp vốn có, một vẻ đẹp trường tồn theo thời gian, để các di tích lịch sử này mãi trường tồn. Tiếp theo, phía sau các cột Long Vân Đum Trù là hồ Ngưng Thúy, như vầng trăng sẽ nửa áng ngự từ Bửu Thành. Ở giữa cầu chúng ta đang đi đây là cầu Chánh Trung, phía bên phải là cầu Đông Hòa, phía bên trái là cầu Tây Đình. Hồ Ngưng Thúy là một hồ sen. Hồ Ngưng Thúy là một hồ sen rồng mênh mông, làm yếu tố âm bao lại yếu tố dương là Bửu Thành, lăng mộ của vua. Và hiện tại thì cũng cho thấy được sự xuống cấp tại đây. Đặc biệt là chiếc cầu thang bắc ngang cầu Chánh Trung tại vị trí chúng ta đang đứng đây. Đi dọc lên trên, phía trước chúng ta là Bửu Thành, nơi chôn giấu thi hài của vua Thiệu Trị. Bửu Thành hình tròn với chu vi 260 m, xây bằng gạch và có cửa bằng đồng. Bên trong là rừng thông tùm, vừa che chở vừa tượng trưng cho người quân tử. Bên dưới là một huyền cung được xây dựng bằng các đường toại đạo. Huyền cung tức là huyền ảo ảo các bạn, tức có nghĩa là chúng ta không phân biệt được đâu là thực, đâu là giả. Và bên dưới huyền cung thì chúng ta chẳng biết chính xác vị trí thi hài của ngài nằm ở đâu cả. Đó là một bí mật, và bí mật này nó liên quan đến rất nhiều câu chuyện lịch sử mà hiện tại thì đang nổ ra rất nhiều luồng tranh cãi, cho nên chúng ta không bàn tán ở đây. Chúng ta cùng nhìn sơ qua khu vực Bửu Thành này nha. Đâu đó thì khu vực Bửu Thành này nó cũng bị xuống cấp nghiêm trọng, một vài hạng mục đã bị đổ nát. Chúng ta đã đi hết phần lăng và tẩm của vua Thiệu Trị, hay còn gọi là Xương Lăng. Đây là một di tích trong quần thể di tích Cố đô Huế, được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào ngày 11 tháng 12 năm 1993. Đi qua 20 tẩm
và trục lăng của vua Thiệu Trị, mình có được may mắn nhìn thấy được phần tẩm đã được trùng tu xong, và phần lăng vẫn còn một số hạng mục công trình còn nguyên vẹn. May mắn này làm cho chúng ta hiểu được thời gian nó ảnh hưởng lớn như thế nào đến di tích lịch sử. May mắn này cũng làm cho chúng ta hình dung tổng quát và so sánh được những hiện trạng thực tế sẽ như thế nào và công trình sau trùng tu nó sẽ như thế nào. Rõ ràng thành phố Huế đã và đang vào cuộc để trùng tu và bảo vệ các di tích lịch sử, và lăng Thiệu Trị là một trong số đó. Hy vọng khoảng 2 hoặc 3 năm nữa chúng ta sẽ thấy được một công trình hoàn thiện và tốt đẹp hơn. Bây giờ khi nói về vua Thiệu Trị thì ông là một người hiền hòa, một người đã được đổi rất nhiều tên. Cụ thể, vua Thiệu Trị có Húy là Dung. Húy là tên thực các bạn nha. Và sau khi vua Văn Mãn lập ra bài Đế Hệ Thi thì ông được đổi tên thành Miên Tông. Khi lên ngôi lại đổi thành Nguyễn Phúc Tuyền. Thì lý do là gì ạ? Thì mình cũng xin chia sẻ với các bạn như sau. Vua Văn Mãn lúc tại vị ông đã soạn ra bài Đế Hệ Thi. Bài Đế Hệ Thi này nó gồm 20 chữ. Nó được dùng làm chữ lọc tên cho mỗi thế hệ từ Minh Mạng trở về sau. Và nguyên văn của bài Đế Hệ Thi này là như sau: Miên Hồng Ân Bửu Vĩnh, Bảo Quý Đình Long Trường, Hiền Năng Kham Kế Thuật, Thế Thoại Quốc Gia Xương. Với bài Đế Hệ Thi, Minh Mạng mong muốn sau mình thì Vương Triều Nguyễn sẽ truyền nối tới 20 đời, tức là 500 năm sau. Nhưng cuối cùng thì chỉ dừng lại ở chữ Vĩnh. Đời thứ 5, đời của vua Bảo Đại, ông tên Nguyễn Phúc Vĩnh Thủy. Và thế hệ đầu trong bài Đế Hệ Thi là hoàng đế thứ 3, là vua Thiệu Trị, ông tên là Nguyễn Phúc Miên Tông. Thế hệ thứ 2 có 2 vị vua. Đầu tiên là vua Từ Đức, ông tên là Nguyễn Phúc Hồng Nhậm. Và hoàng đế Hiệp Hòa, ông tên là Nguyễn Phúc Hồng Dực. Hay hoàng đế thứ 12 là Khải Định, ông tên là Nguyễn Phúc Bửu Đảo. Và cuối cùng hoàng đế thứ 13, vua Bảo Đại, Nguyễn Phúc Vĩnh Thủy. Đó là lý do vì sao tới thời vua Thiệu Trị ông lại được đổi thành nhiều tên như vậy. Còn bây giờ dưới thời của ông, vua Thiệu Trị, trong suốt 7 năm trị vì đất nước của mình, thì ngoài tài thơ ca thiên phú thì vua Thiệu Trị ông đã cố gắng hết sức để giữ gìn Đại Nam rộng lớn nhưng không thành. Ông cũng đặt nền móng cho cuộc xâm lược của thực dân Pháp bằng trận cờ biển Đà Nẵng vào năm 1847. Mãi tới 10 năm sau khi ông băng hà thì vào năm 1858 thì thực dân Pháp nổ súng xâm lược Việt Nam, bắt đầu thời kỳ Việt Nam bị Pháp đô hộ. Dẫu rằng trong thời gian trị vì đất nước ngắn ngủi ấy, chính bản thân ông cũng có những sai lầm của mình, nhưng xét cho cùng ông đã hoàn thành nhiệm vụ của mình là duy trì chế độ và duy trì nhà Nguyễn. Để giữ hiên cung sâu thẳm và bí ẩn này vẫn còn tồn tại một vị vua hiền hòa, siêng năng và chăm chỉ. Vị vua ấy mang tên vua Thiệu Trị, vị vua thứ 3 của triều đại nhà Nguyễn. Mình là Bi Du, cảm ơn các bạn đã đón xem video. Xin cảm ơn rất nhiều.